Chào các bạn, mừng các bạn quay trở lại với học giải thuật cùng HPN. Hôm nay tôi có một câu hỏi muốn hỏi các bạn. Bạn nghĩ gì về cơ sở dữ liệu quan hệ hay RDBMS? Nếu trong đầu bạn chỉ hiện ra hình ảnh một tờ Excel khổng lồ với vô số dòng và cột, thì đó chính xác là điểm khởi đầu mà chúng ta cần phá vỡ hôm nay. Bởi vì ẩn sau những câu lệnh SQL quen thuộc bạn gõ mỗi ngày là cả một công trình kiến trúc được xây dựng trên nền toán học chặt chẽ, nơi mà tư duy thuần túy của lý thuyết tập hợp va chạm trực tiếp với những giới hạn vật lý rất thực của phần cứng. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ bóc từng lớp một, đi từ nền tảng toán học hình thành nên RDBMS cho đến cách mà từng byte dữ liệu thực sự được ghi xuống đĩa tử tính. Để thực sự làm chủ RDBMS, chúng ta không bắt đầu từ code, mà bắt đầu từ thứ đã sinh ra nó, toán học. Cụ thể là lý thuyết tập hợp và đại số quan hệ, được Edgar Freinkart đặt nền móng vào năm 1970. Trong thế giới đó, mọi thứ đều có vị trí rõ ràng, một table, cái mà bạn vẫn gọi là bảng dữ liệu, thực chất là một tập hợp theo đúng nghĩa toán học. Mỗi dấu bên trong bảng là một phần tử duy nhất thuộc tập hợp đó. Và khi bạn viết một câu lệnh join hay lọc dữ liệu bằng where, về bản chất bạn đang thực hiện các phép toán giao hợp và chọn lọc trên các tập hợp, chỉ là được diễn đạt bằng ngôn ngữ SQL thay vì ký hiệu toán học mà thôi. Khi nhìn vào giải phẫu bên trong một table, ta thấy nó được định hình bởi hai chiều. Chiều dọc là các cột hay thuộc tính, không chỉ đơn giản là có cái tên, mà còn định nghĩa kiểu dữ liệu và vạch ra ranh giới rõ ràng về những giá trị nào hệ thống được phép chấp nhận. Chiều ngang là các hàng mang trong mình dữ liệu thực tế của một thực thể cụ thể. Nhưng điều thực sự tạo nên sức mạnh của RDBMS không nằm ở hàng hay cột, mà nằm ở một khái niệm trọng tâm hơn. Tính toàn vẹn dữ liệu. RDBMS không được xây ra chỉ để lưu trữ mà được xây ra để bảo vệ. Bảo vệ dữ liệu của bạn khỏi sự sai lệch, khỏi rác và khỏi những logic mâu thuẫn mà đôi khi chính người dùng vô tình tạo ra. Nhưng sức mạnh thực sự của RDBMS không nằm ở việc tạo ra các bảng đơn lẻ. Chữ quan hệ trong tên gọi không phải ngẫu nhiên mà có trong kiến trúc này. Không có thực thể nào tồn tại cô lập. Khóa chính đóng vai trò như một định danh tuyệt đối, đảm bảo rằng trong hàng triệu bản ghi, mỗi thực thể là duy nhất và không thể bị nhầm lẫn. Còn để kết nối các bảng lại với nhau, chúng ta có khóa ngoại, những sợi dây ràng buộc có chủ đích, tạo nên một mạng lưới dữ liệu có ý nghĩa thay vì chỉ là những hòn đảo thông tin rời rạc. Chính ràng buộc này tạo ra tính toàn vẹn tham chiếu. Hệ thống sẽ tự động từ chối cho phép bạn xóa một khách hàng khi họ vẫn còn đơn hàng đang xử lý, triệt tiêu hoàn toàn thảm họa dữ liệu mồ côi ngay từ trong trứng nước. Nhưng logic toán học dù hoàn hảo đến đâu cũng sẽ sụp đổ ngay lập tức khi chạm vào thực tế. Khi hàng chục nghìn người dùng cùng truy xuất một hàng dữ liệu, hay khi máy chủ đột ngột mất điện giữa chừng. Để đối phó với điều đó, RDBMS dựng lên một rào chắn mang tên ACID. Nguyên tử có nghĩa là một giao dịch phải thành công trọn vẹn, hoặc rollback hoàn toàn như thể nó chưa từng xảy ra. Nhất quán đảm bảo dữ liệu luôn tuân thủ mọi ràng buộc đã định nghĩa, trước lẫn sau giao dịch. Cô lập đảm bảo hàng nghìn giao dịch chạy song song không được dẫm đạp lên nhau. Và bền vững là cam kết cuối cùng. Một khi hệ thống đã báo thành công, dữ liệu phải tồn tại, kể cả khi toàn bộ data center mất điện ngay giây sau đó. Đó là toàn bộ câu chuyện ở tầng toán học và logic. Lớp trừu tượng này cho phép chúng ta viết SQL một cách thoải mái mà không cần nghĩ đến bên dưới. Nhưng có một nguyên lý kinh điển trong khoa học máy tính mà bạn không nên bỏ qua. Leaky abstraction. Mọi lớp trừu tượng đều có chỗ rò rỉ, và bạn không thể tối ưu hóa hệ thống nếu không hiểu tầng đáy của nó. Vì phần cứng không hiểu bảng, không hiểu khóa chính, nó chỉ hiểu dòng điện, từ tính và những bit 0 với 1. Vậy thì toàn bộ kiến trúc toán học tuyệt mỹ kia thực sự được khắc lên mặt đĩa vật lý như thế nào? Hãy cùng bước xuống tầng lưu trữ. Ở tầng vật lý, mọi hệ quản trị cơ sở dữ liệu đều phải đối mặt với một sự thật khắc nghiệt, khoảng cách hiệu năng khổng lồ giữa bộ nhớ chính và bộ nhớ phụ. RAM có tốc độ truy xuất tính bằng nanosecond, cực kỳ nhanh, nhưng chứa đựng điểm yếu chí mạng. Nó bốc hơi ngay khi mất điện. Ở phía đối lập, ổ đĩa từ tính có độ trễ tính bằng millisecond, tức là chậm hơn RAM hàng trăm nghìn lần. Nhưng bù lại, nó lưu giữ dữ liệu của bạn bền vững theo thời gian. Thiết kế cơ sở dữ liệu xét đến cùng chính là nghệ thuật khai thác tối đa tốc độ của RAM trong khi vẫn đảm bảo sự an toàn tuyệt đối mà chỉ ổ cứng mới có thể mang lại. Để giải bài toán cân bằng đó, hệ thống không bao giờ đọc hay ghi từng dòng dữ liệu một cách lẻ tẻ. Ổ cứng vốn không được thiết kế cho những thao tác vụn vặt như vậy. Thay vào đó, hệ điều hành và database giao tiếp với nhau qua một đơn vị duy nhất, khối hay còn gọi là page. Trong PostgreSQL, kích thước chuẩn của một page là 8 KB. Điều này có nghĩa là ngay cả khi bạn chỉ muốn tìm đúng một dòng dữ liệu, hệ thống vẫn sẽ bốc toàn bộ khối 8 KB chứa dòng đó từ ổ đĩa lên RAM. Hiểu được cơ chế của khối 8 KB này chính là chìa khóa để bạn tối ưu hóa truy vấn và phá vỡ các nút thắt input, output. Vậy bên trong khối 8 KB đó thực sự chứa những gì? Đa số các RDBMS hiện đại sử dụng một thiết kế rất thông minh gọi là kiến trúc slot based. Hãy hình dung khối 8 KB được chia thành 3 khu vực.
trên cùng là header, nơi lưu siêu dữ liệu giúp database biết trang này thuộc về đâu và còn bao nhiêu dung lượng trống. Dữ liệu thực tế của các dòng thì không ghi từ trên xuống, mà được nhét từ dưới đáy ngược lên trên. Ngay dưới header là một mảng các con trỏ lưu vị trí chính xác của từng dòng dữ liệu, và mảng này phát triển dần xuống phía dưới. Hai luồng này tiến lại gần nhau theo thời gian, khoảng trống ở giữa ngày càng thu hẹp, cho đến khi con trỏ và dữ liệu chạm mặt nhau, và trang 8 KB đó chính thức được tuyên bố là đã đầy. Vậy tại sao Slotbase lại được thiết kế phức tạp đến vậy? Câu trả lời nằm ở một kiểu dữ liệu rất quen thuộc. Và cả chuỗi văn bản có chiều dài không cố định. Bạn hãy thử hình dung, bạn cập nhật một trường tên làm nó dài thêm vài chục bài. Nếu các dòng dữ liệu được xếp cứng nhắc nối tiếp nhau, hệ thống sẽ phải dịch chuyển toàn bộ phần còn lại của trang chỉ để nhét vừa phần dữ liệu mới, là một sự lãng phí tài nguyên khổng lồ. Nhưng với Slotbase, hệ thống chỉ cần ghi dữ liệu mới vào khoảng trống còn lại, rồi cập nhật đúng hai con số trên con trỏ tương ứng. Vị trí bắt đầu còn gọi là offset và chiều dài length, tra cứu nhanh, cập nhật linh hoạt, mà không làm xáo trộn bất kỳ thứ gì khác trên trang. Bây giờ hãy nhìn vào bản thân dữ liệu bên trong trang đó. Các trường của một bản ghi ID, tên, địa chỉ không nằm rải rác. Chúng được đóng gói liền kề nhau về mặt vật lý, tạo thành một dải bay liên tục. Đây là đặc trưng cốt lõi của lưu trữ hướng hàng, Row-Oriented Storage. Thiết kế này không được sinh ra để phân tích Big Data, mà được tối ưu cho một mục tiêu duy nhất, OLTP, xử lý giao dịch trực tuyến. Trong môi trường đó, mỗi miligiây trôi qua, hệ thống phải đọc, chèn và ghi trọn vẹn thông tin của hàng triệu dòng dữ liệu đồng thời, và việc mọi trường của một dòng nằm sát nhau chính là yếu tố quyết định tốc độ. Và tại sao tính liền kề đó lại quan trọng đến mức sống còn? Vì chúng ta bị ràng buộc bởi vật lý học của ổ đĩa cơ học. Để đọc một khối dữ liệu, đầu đọc từ tính phải di chuyển đến đúng rãnh, rồi chờ mâm đĩa xoay đến đúng vị trí. Đó là seek time và rotational latency. Khi các khối dữ liệu nằm liên tiếp nhau, đầu đọc gần như lướt đi liên tục mà không phải dừng lại. Đó là input, output tuần tự, và nó cực kỳ nhanh. Ngược lại, nếu dữ liệu bị phân mảnh khắp nơi, đầu đọc phải liên tục nhảy từ vị trí này sang vị trí khác. Đó là input, output ngẫu nhiên, kẻ thù số 1 và là nút thắt cổ trai bóp nghẹt hiệu năng của mọi hệ quản trị cơ sở dữ liệu. Để đối phó với nút thắt vật lý đó, database dựng lên một lớp đệm bằng RAM mang tên buffer pool. Khi một truy vấn đến, hệ thống không lao thẳng xuống ổ cứng. Nó kiểm tra buffer pool trước. Nếu khối 8 KB cần thiết đã có sẵn trên RAM, đó là cache hit. Dữ liệu được trả về gần như tức thì, nếu không đó là cache miss. Hệ thống phải chịu đựng toàn bộ hình phạt của độ trễ cơ học, bò xuống đĩa, kéo khối dữ liệu lên RAM, rồi mới bắt đầu xử lý. Và đây là điều quan trọng cần ghi nhớ. Mọi kỹ thuật tối ưu hóa trong cơ sở dữ liệu, dù phức tạp đến đâu, đều quy về một mục tiêu duy nhất, đó là đẩy tỷ lệ cache hit lên mức cao nhất có thể. Nhưng việc lưu dữ liệu trên RAM phơi bày một tử huyệt, tính bốc hơi, phải nó thực sự là bốc hơi. Giả sử bạn vừa hoàn tất một giao dịch tài chính quan trọng, dữ liệu đã cập nhật trên buffer pool, nhưng chưa kịp ghi xuống đĩa thì máy chủ mất điện. Mọi thứ biến mất để ngăn chặn kịch bản đó, RDBMS tung ra vũ khí phòng thủ cuối cùng. Write Ahead Logging, hay tệp nguồn, nguyên tắc hoạt động của nó rất đơn giản nhưng tuyệt đối không khoan nhượng. Trước khi bất kỳ thay đổi nào được ghi vào database, hành động đó phải được ghi vào tệp nguồn trên ổ cứng trước. Khi nguồn điện khôi phục sau sự cố, database chỉ việc mở tệp nguồn ra, phát lại toàn bộ lịch sử thao tác và khôi phục trạng thái nguyên vẹn. Giao dịch của bạn chính thức được bất tử hóa. Nhưng khoan đã, nếu nguồn cũng phải ghi xuống ổ cứng, chẳng phải nó vẫn bị giới hạn bởi tốc độ cơ học hay sao? Đây chính là điểm thiên tài của thiết kế này. Word hoạt động theo cơ chế append only. Ghi nối tiếp, thay vì bắt đầu đọc từ tính phải cày xới khắp mặt đĩa như random input, output. Hệ thống chỉ việc giữ chặt đầu ghi ở cuối tệp và liên tục xả dữ liệu xuống theo một hướng duy nhất. Không có seek time, không có rotational latency. Thiết kế này biến chiếc ổ cứng cơ học vốn chậm chạp thành một cỗ máy nuốt dữ liệu tuần tự với tốc độ tiệm cận giới hạn vật lý của băng thông đĩa. Bây giờ hãy lùi lại một bước để nhìn toàn bộ công trình mà chúng ta vừa đi qua. Mọi thứ khởi đầu từ những tập hợp toán học thuần túy. Qua SQL chúng trở thành các bảng dữ liệu logic. Đi sâu hơn, chúng được chia nhỏ thành các slot base 8 KB. Database đưa chúng lên buffer pool trên RAM, bảo vệ bằng ACID và Word, và cuối cùng chốt hạ thành những giải từ tính trên mặt đĩa cứng. Thấu hiểu sự xuyên suốt giữa các tầng trừu tượng này, từ toán học xuống vật lý, chính là làn ranh phân biệt giữa người viết được code và người thiết kế được hệ thống. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đây. Khi hệ thống phình to lên hàng trăm triệu, thậm chí hàng tỷ bản ghi, một bài toán mới xuất hiện. Làm thế nào để tìm ra đúng một dòng duy nhất trong 1 tỷ dòng đó chỉ trong vài miligiây? Quét tuần tự toàn bộ ổ đĩa, điều đó sẽ đánh sập hệ thống ngay lập tức. Để giải quyết bài toán tìm kiếm ở quy mô đó, RDBMS mang đến một kiệt tác về cấu trúc dữ liệu.
Bechi, trái tim của mọi indexing engine. Và cách Bechi vận hành sẽ là chủ đề chính của phần tiếp theo. Kiến trúc hệ thống là môn học của sự đánh đổi, và làm chủ nó đòi hỏi sự đào sâu liên tục. Nếu bạn đang nghiêm túc trên con đường trở thành kỹ sư phần mềm cấp cao, hãy đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo của Học Giải Thuật cùng HPN nhé. Hẹn gặp lại các bạn.